Chào Nguyễn trưởng, anh là kiến trúc sư Nguyễn Hiếu. Em cần tư vấn thiết kế nhà anh ơi. Ok, anh ở đây để thiết kế nhà cho em. Em có xem nhiều clip hướng dẫn về thiết kế nhà nhưng thấy anh hướng dẫn rất có tâm. Anh rất cảm ơn em về điều đó. Đây thật sự là một lời động viên rất lớn dành cho anh. Còn về diện tích nhà em có diện tích là 4,5 mét nhân với 16 mét, thực ra là chỉ có 4,3 mét thôi. Nhân với 16 mét và em muốn làm 2 tầng lệch. Tầng dưới thì sẽ có sân để ô tô, phòng khách, bếp, phòng ngủ và phòng vệ sinh. Lên tầng lệch thì sẽ có một phòng ngủ, một chỗ sinh hoạt chung. Lên tầng 2 thì sẽ có phòng ngủ, phòng thờ, ban công phía trước. Em còn rất cẩn thận cóp cho anh mặt cắt của một công trình. Ok, anh nhìn mặt cắt kiểu kiểu như này là anh sẽ đã hiểu và hình dung ra được ý đồ của em rồi. Và để thống nhất được phương án với em thì anh sẽ đưa ra phương án 2D để anh em mình cùng nhau trao đổi. Anh cũng đã đưa ra rất nhiều phương án và đây là phương án chưa phải. Đây là phương án cuối cùng mà anh và em đã thống nhất được với nhau. Em là dân kỹ thuật và anh thấy ý tưởng mà em đưa ra cũng rất hợp lý và khả thi. Phía trước là phòng khách, tiếp đến là khu bếp, phòng ngủ WC. Lên tầng trên thì có phòng ngủ phía sau WC, trên WC ở dưới tầng 1, như vậy sẽ rất thuận tiện về đường nước. Phòng thờ phía trước, xong đến phòng ngủ, ban công, lên tầng trên là sân phơi. Sau khi đã chốt được phương án mặt bằng 2D với em thì sau đây sẽ là phương án 3D. Phương án 3D anh đưa ra thì công trình sẽ thiết kế theo cái phong cách nó hiện đại. Và một điều nữa đấy là phải tiết kiệm chi phí. Thì để tiết kiệm chi phí thì như em có yêu cầu anh là sàn phía trước đây mình sẽ không đổ bê tông mà chỉ lập tôn thôi. Mặt bằng công năng tầng 1, phía trước là sân để xe, em có yêu cầu anh là thêm một cửa nho nhỏ để sang bên nhà bố mẹ em. Phòng khách thì mình sẽ thiết kế cửa chính hơi lệch một chút, thì như vậy sẽ giúp cho việc là kê đồ nội thất bên trong sẽ thuận tiện hơn. Em có thể kê kệ tivi ở 2 vị trí, khu vực cầu thang và phía đối diện. Khu vực bếp có diện tích cũng nho nhỏ thôi nhưng có thể kê được bộ bàn ăn 4 người. Phía cuối cùng là không gian phòng ngủ. Phòng ngủ như này cũng vừa phải thôi, cũng không nhỏ lắm đâu. Kích thước phòng ngủ một chiều 2,4 m và chiều này là 3050. Một vệ sinh. Lên mặt bằng tầng trên, gạch tầng phía sau sẽ thiết kế phòng ngủ, khu vực vệ sinh ở trên, vệ sinh dưới tầng 1. Phía trước sẽ là một phòng ngủ nữa, phòng thờ, tiếp đến là ban công. Nhà em có 2 mặt thoáng, đấy là mặt phía trước và mặt bên đường đây. Như vậy thì em có thể mở cửa sổ được phía bên đối diện. Mặt bằng tầng trên là khu vực sân phơi. Mặt cắt qua công trình thì để tiết kiệm chi phí thì em có yêu cầu anh là mình sẽ lợp tôn ở khu vực phòng ngủ phía trước và phòng thờ, đóng trần thạch cao. Anh thấy như vậy sẽ giảm được tương đối kinh phí. Còn phía trên thì mình sẽ lợp mái tôn. Anh không vẽ vị trí tét nước, tuy nhiên thì mình có thể gia cố phần mái ở phía trên khu vực cầu thang, và như vậy thì mình có thể đặt được tét nước. Mình không cần mở giếng trời ở ô thang vì theo anh nghĩ nhà em có 2 mặt thoáng, mặt thứ nhất giáp đường và mặt thứ hai thì cũng giáp đường ngõ. Như vậy thì mình có thể lấy sáng ở phía bên hông nhà. Mặt cắt phía tường đối diện. Về chiều cao của các tầng thì khu vực tầng phía trước sẽ thiết kế chiều cao là 3,6 m. Khu vực bếp và phòng ngủ thì sẽ thiết kế chiều cao là 2,7 m. Còn các phòng ngủ bên trên thì sẽ thiết kế chiều cao là 3,6 m. Tất nhiên phòng ngủ và phòng thờ thì mình có thể điều chỉnh chiều cao theo như chiều cao của trần thạch cao. Một số bạn thì có hỏi mình là phân tích kỹ hơn một chút về sự khác nhau giữa nhà lệch tầng và nhà sàn phẳng, chủ yếu về chi phí thiết kế thôi. Còn sự khác nhau rất rõ là sàn lệch tầng thì sẽ sàn phía sau có thể thấp hơn hoặc cao hơn sàn phía trước. Còn như các bạn thấy đây là kết cấu của nhà lệch tầng, hệ thống kết cấu rầm, sàn và cột. Nhà lệch tầng thì hệ thống kết cấu khu vực phía cầu thang, tức là giao giữa
sàn lệch phía trước và sàn lệch phía sau thì mình sẽ tăng cường thêm hệ thống rầm. Như các bạn thấy ở đây thì như vậy sẽ giúp cho nhà sẽ cứng và không bị xé ở khu vực bị ở giữa. Vì làm như này thì sẽ dẫn đến là kinh phí sẽ đội lên một chút. Tuy nhiên thì mình nghĩ đây cũng không phải là vấn đề quá lớn. Các bạn có thể thấy rằng là lợi ích của nhà lệch tầng mang lại đấy là không gian phía bếp và phòng ngủ phía sau tích nhỏ lên, có thể không cần phải cao quá. Còn khu vực phía phòng khách mình thiết kế chiều cao 3,6 m thì hoàn toàn có thể làm được trần thạch cao. Trên đây là phương án thiết kế nhà em Nguyễn Trưởng. Rất mong em cũng như là vợ em sẽ ok với phương án của anh đưa ra. Anh em bạn bè đang xem kênh YouTube KTS Nguyễn Hiếu thì có thể ủng hộ mình bằng cách kích vào nút đăng ký kênh. Mình rất cảm ơn các bạn về điều đó. Và các bạn nếu mà cần tư vấn thiết kế nhà thì có thể kết nối với mình qua kênh Zalo 0986 066 232. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những công trình sắp tới.